Vợ rồi em ngủ đi thôi, hơi đâu mà lo lắng em ơi. Thà nhiều mà biết mến thương nhau còn hơn giàu có đôi hay mau. Chẳng lẽ nghèo hoài hay sao? Không giờ rồi anh biết sao anh còn thao thức trong đêm, bọn mình nghèo túng để cho quen ngày sau giàu có mới thương thêm. Thôi anh đừng buồn nhé. Mặt dưới sương mơ, đồng hồ đêm 12 tiếng ngân nga báo hiệu lúc không giờ. Quen lắm rồi hơi đâu mà lo nghĩ, với mái tranh nghèo mình bầu bá cành dưa muối cháo rau nó đôi bên nhau đâu ngại nổi cơ hàng. Tay viết tay đàn dung rồi bước đường xa, sống giữa còn qua hơn nửa phần thế kỷ. Những cung tâm sự gợi lên từng phim nhạc, mỗi góc giang hồ trên muôn dặm đường xa. Suy nghĩ chỉ từng giờ cho em gối trắng hững hờ, gần nhau nhưng bơ vơ tôi lắm. Em ơi rằng trời xanh vôi xanh con, đâu ai đôi mà em lo. Em thao thức hoài thêm ôm Không giờ rồi ta ngủ cho giờ rớt trắng đôi tay, dừng tin hạnh phúc ở tương lai không bao giờ. Tình ngoài kia lá chớp cũng sao hè, qua bưởi quá cao bay đầy trước gió, con chim lạc đàn cõi bán giữa trời khuya. Không giờ rồi anh hãy ngủ đi anh, đừng tư lự như một người thất chí, hãy đếm thời gian bằng những tình ca anh gửi lại cho đời. Không giờ rồi ta ngủ cho sai, mai đây còn lo kể sinh nhai. Bọn mình giờ rất trắng đôi tay, dần tình hạnh phúc ở tương lai không bao giờ tình nhau thôi. Trong chữ nghĩa nhân xem thường danh lợi nên sống hăng hiu, chớ đâu phải anh nghèo. Tâm hồn anh là một trời biển dân chương, đầy nhân nghĩa trong lời ca tiếng nhạc. Trăng qua ngả bóng sao rồi, sương xuống lâu rồi anh hãy ngủ đi anh. Anh biết ngày mai em lấy chồng, 3 năm thế hèn cùng bằng không. Tập thư ngày trước xin trao lại, để kẻ sang ngang khỏi bận lòng. Còn khóc chi em, tôi buồn chi em. Tình trái ngang nên tình lỡ duyên tình, ngày nào ta mơ chung đôi mà ngờ đâu nay trai nơi. Vui buồn ai biết trong đời, giờ những thứ xưa xin trả cho tôi. Trời đã phân chia tình nghĩa ta rồi, đường em đi em đi, còn đường anh đi bao kỷ niệm. Vui theo tháng ngày, người giống tê lỗi hẹn, nhưng giờ để tính ai quên tôi như quên một buổi chiều vàng trong kỷ niệm để bạn tắm khoác áo chú quy theo chồng lên kiều qua về bên ấy. Vì giờ đây tôi chỉ là kẻ đứng bên đường tiện đưa kiều qua lần sau cuối rồi sẽ dấn thân vào trong gió bụi khi ánh tà dương khuất vàng với chân đôi. Những dòng lệ đang tuôn dài trên má tôi biết lòng bà đang mang nặng đớn đau, như lòng tôi chắc nặng thương sầu khi biết mình sắp chia xa mãi mãi. Bần đạo đã về trễ rồi. Ân sư ơi, mẹ tôi vừa trút hơi thở cuối cùng, xin ân sư hãy cứu giúp. Mô Phật. Lư thuốc này chỉ công dụng trị phong đơn cho người còn sống, chứ không phải thuốc cải tử quần sanh. Bần đạo về đây chậm lão bà đã không còn nữa, người đã tắt hơi rồi, bần đạo cũng đành xuôi tay. Trời già la lai hay tại nghiệt quan đã giết chết lão bà, phải chi bằng đảo về đây sớm hơn giây phút nữa. Thì cứu được một linh hồn của người mẹ khổ đau. Trời ơi, ân sư ơi, sao người không về đây sớm hơn vài giây phút nữa? Sao người để tôi cướp đi cỗ xe độc mã của người? Tại sao người vẫn nhìn tôi với đôi mắt từ bi không một lời trách móc khi đứng trước một tên cường đạo? Trời ơi, tôi là đứa con mang trọng tội, cướp đoạt ô xe để giết chết mẹ hiền. Tôi cuộc sống chi đây cho thẹn với lòng. Mẹ ơi, mẹ ơi, đợi chờ con theo với. Không, cái chết ấy không phải là điều giải thoát hoặc xóa sạch những lỗi lầm do người gây ra cho thế nhân trong suốt cuộc đời. Cường Sơn đạo tặc, cái chết ấy cũng không làm sống lại một người mẹ đã từng tựa cửa ngóng trong con ra đi biển biệt con về. Dù sống để chịu khổ đau cũng phải sống để đền bù. Tìm cái chết để người đời nguyền rủa, chết làm gì cho xú quê ô danh. Bởi cuộc đời có lúc nhục lúc vinh, đã gây ra thì phải sẵn sàng đón nhận. Chết không phải là trốn tránh bao nhiêu tội ác, mà phải sống để nhận hậu quả vừa qua mình đã gieo trồng. Trích đoạn Mối tình ngang trái của Đăng Minh với Châu Thanh, Cẩm Tiên. Nhà em có hoa vàng trước ngõ, tượng thần lá cao có dây neo kinh ngoài. Nhà anh cuối con đường ngoài ô, vách thưa đèn dầu thắp gió lùa vào tầng đêm. Tuổi em cũng như hoa mới nở, người thăng mong được đưa đón chân em. Tốt ta anh còn chẳng tài hoài, sách đèn là chưa dứt nên lận đơn giá đơn. Đôi ta đưa đầu sông cuối sông, mà nhớ cách trường mình em. Đôi khi thấy lòng buồn ngẩn ngơ, muốn gọi lời cùng ai, nghĩ rồi cắm nín hỏi. Đôi khi thấy lòng buồn ngẩn ngơ, muốn gọi lời cùng ai, nghĩ rồi cắm nín hỏi. Con hai à, anh Nghĩa. Anh mới về đó hả? À, ngồi chơi ngồi chơi, uống nước đi anh. Cảm ơn cô. Tôi xin lỗi cô hai. Trời ơi, anh nói kỳ lạ quá vậy. Cái gì mà xin lỗi? Tại vì nhà của tôi đó, mà tôi chưa kịp mời cô uống nước, cô đã mời tôi xin lỗi cô. Em quên. À, anh biết không, nghe bác bệnh á, cái em qua thăm anh đó. Ủa sao ngộ vậy? Nghe bác bệnh mà em tới thăm anh là sao? Tại vì anh nuôi bệnh, bác bệnh là cái anh nuôi bác bệnh á, thì em biết là anh biết sức khỏe của bác cho nên là em hỏi anh vậy đó. Cảm ơn cô. Má tôi hôm nay đã khỏe nhiều rồi cô hay à? Yeah. Chắc là chiều nay má tôi xuất viện đúng không? Dạ. Yeah. Cô biết không? Tôi đi làm xa, căn nhà này rất lạnh lẽo cũng như là nhà quan vậy đó. Anh Nghĩa à? từ này sắp tới á, anh đừng có gọi bằng cô hai nữa nghe. Anh gọi em bằng tên đi, chứ anh gọi em bằng cô hai hoài em buồn quá à. Vậy là tôi gọi bằng tên hả? Dạ. Nếu cô cho phép thì tôi sẽ gọi. Em có chuyện này muốn nói với anh mà không biết anh có đồng ý gì không nữa. Chuyện gì hả Trâm? Anh nghĩa à, anh cho phép em nhóm lên ngọn lửa sưởi ấm sự cô đơn trống trải của căn nhà này, có được không anh? Trâm à. Dạ. Thấy công lắm em ơi. Anh. Vì nhà của anh gió lọt mưa lọt, ngọn lửa của em không giúp gì được anh đâu. Anh chỉ sợ rằng làm phiền cho em thôi. Anh Nghĩa, anh đừng có nói như vậy. Không có sao đâu. Anh đừng có từ chối. Một chút hương cũng không được nữa sao anh? Trầm biết anh mặc cảm nên đối xử dửng dưng cách biệt với Trầm, chứ lòng có anh đó thì... Anh cảm ơn Trầm đã nghĩ tốt về anh. Anh hy vọng rằng lần sau... em sẽ đến đây thường xuyên, chăm lo cho bác, ăn ủi và làm bạn với anh. Không được đâu Trầm ơi. Sao vậy anh? Vì sao? Vì sẽ có rất nhiều chuyện không ai đến với chúng ta. Trầm à, dạ. Đây là lời cuối cùng. Anh khuyên em đừng đến nhà anh nữa. Anh Nghĩa, anh đuổi em mà. Trầm. Dạ. Tôi đâu phải là có cái vô tri vô giác mà không thấu hiểu ẩn tình sâu kín của em. Trầm ơi, một mai là đơn sơ, một mối tình nghèo sẽ sụp đổ ra tan bởi khốn cùng thiêu thôn. Trầm biết không, có những đêm giật mình tỉnh giấc nửa khuya, cơn gió lạnh vô tình lén vào thịt da rờn rợn mái lá trên dinh dắt phên kêu sạc xào như nhạo trêu kẻ cô đơn gối lành chăng buồn tuổi phận nghèo trong chân. Chúc tao ước đời thương một tình yêu bé nhỏ như xa xôi, nó ở ngoài tầm với đôi ta. Anh Nghĩa à, Trầm với anh đồng bình tương lân, còn tính so chi cho ta rời nghĩ suy. Thật sự cảm thông ngài chi thánh cao cho ngỡ ngàng đi lòng em mở ngỏ. Trầm à, biết bao chuyện không ngờ đang đợi chờ đôi ta. Trầm ơi, đã biết trước khổ sâu thì ngay lúc đầu tiên chúng ta nên tranh. Manh áo chưa lành tôi nào dám nghĩ đến tơ duyên. Những gì rung cảm anh có biết đâu, lời từ chối nhẹ nhàng hiểm mà đó đã làm đau xé lòng em ngàn ngàn đắng cay, nửa buồn nửa nhục nghe mặn đắng xót xa lặng chết nửa thân ơi. Anh nào dám khinh em, trái lại anh còn quý trọng nhiều hơn. Nhưng anh nghèo nào dám phiêu lưu, nó mang danh dự một đời em ơi ít chi. Bởi em dại cờ kia chẳng biết tính thiệt son, biến thành kẻ đuổi hình bắt cành cay cay quen mi tai tê buồn chơi dơi trong hư không nát linh hồn thân em vô duyên tuổi anh thanh từ đây chung kính tình sầu trong tim bước qua đi nặng bao nỗi từ trời buồn mi xa lối về âm u Trầm. Anh muốn Trầm hiểu cho anh. Tôi biết mà, anh không có thương tôi. Trâu đi tìm cột chứ cột nào tìm trâu. Anh không có ưa tôi mà. Trầm à, cho anh lao giọt lệ buồn. Anh tình đầm đa suốt đời lòng anh ghi nhớ. Phải đau vô tình mà không sao xuyên tim rung. Thấp cao sang hèn Trầm ơi làm sao sáng lấp. Bấy nhiêu tôi sợ vỡ tan chết mình tình căm. Nên tôi thủi đi về. Trầm à, tháng ngày nắng buồn chôn tình vào trong quá khứ. Lòng mà vui cuộc sống riêng anh. Tiếng yêu không thành lòng anh càng thêm buốt giá. Nói sao cũng rồi chuyện mơ bên mộng con đâu. Trầm ơi nhìn mặt nước phàn yên ai dám bảo dưới lòng sâu không có sông. Chúng ta đã đem gió bão yêu đương quấy động sự em mà thành thơi của một thời vô tư phiền chưa vướng bận bình lặng nổi phong ba biết đâu lường hậu quả có chắc tôi được yên tâm khi cô lầm lũi bước quay về. Thấy lòng anh càng thêm mũ ẩn đằng ngày. Niềm vui được yêu thoáng qua rồi tan biến. Còn lại nỗi buồn trong vắng mênh mông. Trầm ơi gia cảnh của anh bình thường nó đủ như người ta. Thì anh đâu ngại để mình bị vào nghèo nắng cách. Anh nói dối khi lòng anh nghĩ thật mâu thuẫn vẫn có đại nghĩa hành hà. Tại sao chúng ta không tin vào sự chân thành? Tại sao chúng ta phải sống trái với lòng mình? Vì bây giờ đồng tiền liền với nghĩa. Người ta thích sự hào nhoáng bên ngoài hơn là quý trọng sự cao quý trong tâm hồn. Chẳng lẽ những điều tốt đẹp sẽ không còn tồn tại trước sức mạnh của đồng tiền? Sự thật cuộc đời là như vậy. Tôi không biết giải thích thế nào để cho Trầm hiểu được. Anh Nghĩa, được nhân gian nên những gian lao ai chưa qua chứ phải là người. Trong khói đời cười ra nước mắt. Khi trắng tay gọi nhau bằng hữu giờ giàu sang quanh kẻ thâm giao. Còn gian dối cho nhau. Tiếng xa ta tình cũng xa ta. Nên riêng ta chút bụi một mình. Đôi mắt nào nhìn hướng vỡ nát. Như xót xa hiện trong tiềm thức đoạn đường đau ta đã đi qua lòng tiếng sai trong khói đời. Nghĩa ơi anh đừng nhìn đời bằng đôi mắt đi đang ngờ vực. Còn có con người là còn nhân tình nhân nghĩa với nhau. Em đến với anh bằng tấm lòng bằng sự tình yêu. Ta cùng nhau vượt qua sóng gió. Nhưng Trầm ơi cuộc đời không đơn giản. Có khi phải trả giá bằng sinh mạng của mình. Vì đã chọn anh một lần duy nhất, em sợ gì ngăn trở cách chia. Nếu phải chết vì tình yêu dung thủy, em sẵn sàng không một tiếng than gian. Miễn sao ước nguyện đạt thành mất, còn nào có nghĩa gì với em. Phương Cương ơi, dù rằng ngươi là đệ tử của Tề Gia Trang mà ta thương yêu duy nhất, nhưng xét kỹ ra chính gia đình ta đã gây cho ngươi những điều đau khổ. Vì phải cứu ta, cha ngươi đã chết, và một cánh tay lìa xa thân thể mà ngươi không thù không quan. Hôm nay còn trở về đây cứu ta trong cơn lâm nạn, hành động cao thâm kia đã làm cho ta bừng mắt sáng bóng, ngã về tay mới thấy mình nhỏ mọn hơn một chàng trai nặng gánh ơn tình. Lúc ngươi rời bỏ Tề Gia Trang, dù ta có đi tìm, nhưng ta tưởng rằng ngươi đã chết. Nếu có sống còn thì cũng đoạn tuyệt với Tề Gia. Hối hận vô cùng nhớ đến cha ngươi, đôi chung rượu đêm đêm ta thức trăng. Rồi bây giờ ngươi cũng giống như cha, để cho ta thêm một lần thỏa ơn cứu tử. Sư phụ nói chỉ đến ơn cứu tử, làm cho kẻ hèn hạ thấy mũi lòng. Anh Phương Cương, anh còn giận em lắm phải không? Không. Sao từ nãy giờ anh không một lần nói đến tên Như Phượng? Thưa tiểu thư. Kìa, sao lại tiểu thư mà không gọi bằng cái tên triều mến như thấu ban đầu? Lúc anh bể tâm em ơi, biết khổ biết sầu, có những đêm dài trằn trọc nghe gió mà tự trách một mình em. Anh đi rồi trang trại thấy buồn tên, đêm đêm không còn nghe những bài ca tình tứ. Em vẫn mơ cái ngày anh trở lại đấy, nguyệt lao mỹ em cười mà chấp nối một đường tơ. Kìa Tiểu Loan, em vội chạy đi đâu? Về với nương khoai ruộng lúa, đêm sương rơi xuống thảm cỏ, mà thương mà nhớ một mùa xuân. Để cho anh trở lại Tề Gia Trang mà vui ai ân bưng tình xưa nghĩa cũ. Cha Tiểu Loan, Phương Cương ơi, nếu không có điều chi trở ngại thì ngày mai ngươi hãy trở về Tề Gia Trang dự đại hội với đồng môn. Ta sẽ chính thức trao quyền trưởng môn nhân và tuyên bố lễ thành hôn của ngươi với Tề Như Phượng. Sau lễ thành hôn ta sẽ trao ngươi trọn phần gia sản, để gọi là đền đáp nghĩa thân ân. Còn phần ta ẩn tích mai danh, cửa từ bi vui câu kinh tiếng mò. Gác bỏ ngoài tay những gì ân oán, quên chuyện thế nhân khi tuổi đã về chiều. rộng sâu, cơn mưa buồn tìm kiếm hoàn hồn. Để đâu non anh trông mỏi mắt, để biển khơi em trao ngọn sông. Lời tình yêu réo gọi mòn lời, anh đâu rồi, em đâu rồi? Hai phương trời giờ biến biến. Nghìn trùng thứ sao? Mưa bụi lại rơi rơi nơi cuối dòng sông. Vào dĩ vãng khi bóng hoàng tim tim chân trời, kỷ niệm còn không khi anh đã xa em rồi. Anh ở đầu non em nơi cuối bể, con sóng bắt đầu gọi mãi. Tình yêu đã bao mùa mưa bụi văng văng, bao lần cây xanh âm thầm thay lá. Em và anh vẫn còn cách chia đôi ngã, để chốn quê nhà anh chờ mong mỏi mắt. Nhắc nhở làm chi khi em đã gần bước qua cầu. Trên bến vắng cây đa già cằn cỗi, ngày lại ngày mòn mỏi đời bóng đò xưa. Hương tóc năm nào vẫn còn đó em ơi, bên câu hát giao duyên đậm đà thương nhớ. Bài tình thơ khóc duyên dang dở, theo mưa bụi về trăng trở mãi trong anh. Rơi hoài mưa lắm tắm, mưa âm thầm, mưa trong lòng hay mưa ngoại sân. Anh không thể yêu ai ngoài em, em không thể yêu ai bằng anh. Em dừng ôm kỷ niệm, anh nào quên buổi đầu bên hiên mưa bụi kết tình. Sao mưa giờ lặng thinh, cơn mưa bụi nai úa lòng nhớ. Cơn mưa để Còn làm chi mưa bụi, cho hồn thơ anh thêm nỗi nhớ, cho bóng hoàng hôn mang mát nỗi yêu. Hiên vắng chiều mưa làm buông giá tâm hồn, của hai đứa mình vừa mới quen nhau. Cơn mưa vô tình làm ướt tóc em, mây tóc buông lơi trên đôi bờ vai thon nhỏ. Chiếc khăn tay anh trao làm em bối rối, khăn thấm bụi mưa và thấm cả mối duyên tình. Mình gấp gỡ với bao kỷ niệm êm đềm đầy hoa bước mộng mơ, còn mưa bụi bây giờ lại múa lòng nhau. Em bước sang ngang trong niềm đau xót, dòng hướng quê nhà lòng em tê tái, bởi em không thể yêu ai bằng đời. Con gái một lần yêu gian dở, làm sao quên được hình bóng buổi ban đầu. Cơn mưa bụi làm héo lòng nhau, cơn mưa bụi nghe xót niềm đau nỗi nhớ. Để viện y em quen lệ úa, chuyến tình yêu thấp thỏm từng giờ. Anh ơi mưa bụi vắng mờ gạt nhó ngày xưa, nay người có còn mong nhớ tình ai. Giờ anh vui nghĩa ta duyên, để em để gót chuông chiêng nghe nối tiếp dân tràn vào tim. Em tiếp nối duyên đầu đầy quá mong, anh thương về dĩ dãn ngày thơ. Mình nối tiếc cho nhau trong tiếng tơ lòng ai quán, trong cơn mưa bồi nhạt nhòa hình anh ngày xưa. Một phút lỡ lầm để khổ ngàn sao, anh bội bạc khiến tình đầu gian giờ. Mưa bụi văng văng hay lệ sầu quen má, người xưa ơi em ở nơi nào. Giờ ân tình nay đã đổi ngôi, câu chuyện ước thề ai nỡ đành quên. Đời anh qua gắm chung đôi, đời em gió thoảng mây trôi, nghe mưa bụi thăm tình đơn cô.